Chào thầy và các bạn, mình tên là Nguyễn Tính. Hôm nay mình sẽ có một video trình bày về cái mục 3 Setting up a tool, là thiết lập cái công cụ cho robot. Ở cái phần mềm mô phỏng học tập robot, ở cái bộ môn thực tập chuyên môn robot công nghiệp. Mình sẽ nghe và dịch lại làm theo cái ví dụ mà mình hiểu nhất. Mời thầy và các bạn cùng lắng nghe. In a previous module, you have learned how the robot works and that it needs to know the tool center point, the weight of the tool, and the center of gravity in order to ensure optimal performance. If this information is not entered correctly, there's also a risk that you will experience a protective stop. In this lesson, you will learn how to find the tool center point, the center of gravity, and the weight, and how to input this information using the teach pendant. Ở cái slide thứ hai này thì họ ôn lại cho mình mấy cái phần quan trọng, như là phải nhớ là nó phải biết được cái TCP, cái center gravity để đảm bảo làm việc hiệu quả. Mà nếu không có những cái đó thì nguy cơ là sẽ có cái điểm dừng stop, là cái thông báo stop. Còn bữa nay là họ sẽ dạy cho mình học cách là tìm trọng tâm công cụ, đặt trọng tâm, trọng lượng và nhập những cái thông tin đó vào trong cái bảng điều khiển. Before we get started, you need to familiarize yourself with some important concepts. A tool is any attachment that is placed on the robot in order for the robot to perform tasks. Tools may be dispensers, grippers, or any tool that can be attached to the robot. The tool flange is the part of the robot where the tool is attached. The tool center point is the part of the tool that is in contact with the workpiece. For example, the center of a gripper, the end of a welding tool, or the nozzle of a dispenser tool. The center of gravity is the point on the tool where the weight is distributed evenly on each side of the point. Payload is the weight of the attached tool. Ở cái slide thứ ba này thì mới đầu thì họ sẽ cho mình làm quen với một vở khái niệm. Ví dụ như là một vở khái niệm công cụ là cái phần đính kèm được đặt trên con robot thì nó thực hiện cái công cụ. Nó có thể là các công cụ kẹp hay là bất cứ một cái công cụ nào được gắn trên cái mặt cuối của con robot. Mặt đích là cái chỗ mà để cái mặt để gắn cái công cụ vào. Điểm trung tâm công cụ là cái phần công cụ tiếp xúc với phôi. Cái center of gravity là ở đó trọng lượng được phân đều qua mỗi bên. Cuối cùng là cái payload là trọng lượng của công cụ đó. Đó là một vài những cái khái niệm mà họ đưa cho mình. Tiếp tục. The tool center point has to be configured on the teach pendant in the menu item TCP configuration. The tool center point, or TCP, can be located by finding the points of contact between the tool and the workpiece. The TCP is located in the center between these points. On this glue dispenser, the only point of contact between the tool and the workpiece is at the end of the nozzle, so this is also the TCP. On this gripper, these are the points of contact between the tool and the workpiece. The TCP is located here, in the center between the points of contact. Before you learn how to set up the TCP, here's a few exercises in finding. Ở cái slide thứ tư này thì theo những gì mình nghe được thì cái center point nó được định cấu hình trong cái mục TCP. Điểm trung tâm của công cụ có thể được xác định bằng cách tìm cái điểm tiếp xúc giữa công cụ trong cái chi tiết gia công. TCP nằm ở trung tâm giữa các điểm, vì vậy
Đây là những cái điểm tiếp xúc giữa công cụ và cái chi tiết gia công. TCB được đặt ở trung tâm giữa các điểm tiếp xúc với nhau. Qua cái slide thứ 5 đó thì sẽ là về cái ví dụ để tìm cái center point. Where is this TCP located? Là họ nói là cái TCP nằm ở đâu, thì mình sẽ chọn cái TCP là ở trung tâm. Tiếp tục là tìm cái TCP. Ở giữa cái phần contact với nhau. Tiếp tục đây là cái điểm cái TCP tool center point. When you have found the TCP, the robot needs to know the location of the TCP relative to the tool flange. This is done by entering up to 3 position coordinates, X, Y, and Z, on the teach pendant. Theo những cái gì mà mình nghe được thì là bạn sẽ tìm thấy cái TCP mà robot cần biết vị trí liên quan đến cái mạch bit công cụ. Điều này được thực hiện bằng cách nhập qua cái tọa độ là XYZ. Let's try to set up the TCP for this gripper. In this example, you only need to enter the information on the Z-axis since the TCP is located directly on this axis. Click the teach pendant to begin. Họ nói mình là sẽ hãy thiết lập cái TCP, nhập thông tin trên trục Z. To get to the tool setup, click on Program Robot. Program Robot. Then, click on the tab called Installation. Installation. Mình nghe được là Installation. Next, click the menu item called TCP Configuration. TCP Configuration. Đây. Click the field labeled Z to get started. Nhấn vào cái trục Z này. The information the robot needs is the distance from the TCP to the tool flange. Pick up the measuring tape and measure the tool. Mình thì không nghe. When you have measured the distance, enter it on the teach pendant. Thì không nghe rõ là họ nói gì, nhưng mà mình hiểu là lấy cái thước này đo từ cái TCP này tới cái mạch bit, nó và cái độ dày của nó là 14. Tiếp tục là mình nhập. Enter the distance in millimeters in the Z field. Click the save icon afterwards. Sẽ nhập vào cái Z này là 14. Nãy kia là đơn vị là cm thì cái này là mili, đây là 140. Bấm vào loa cell. Click the save button. Click save. Now you have configured the tool center point. Như vậy là mình đã set up. The next step is to determine the payload, which is the weight of the tool. Put the tool on the scale. Thì ở đây thì họ yêu cầu mình là payload, là cân nặng của cái tool. Mình nghe được là payload là cân nặng của tool. Mình sẽ cân cái tool này. Then click the teach pendant icon. Tiếp tục là mình nhớ là cái tool này nó nặng là 60 gram. 60 gram. Nhớ, và mình sẽ thiết lập trong cái Input the weight in kilograms in the payload field and click the save icon. Đây là cái mục payload, mình sẽ nhập vào. Gram mà đổ ra ký là 0.6 kg. Bấm vào load cell. Click the save button. Click vào cell. You have now configured the payload. Như vậy là mình đã thiết lập sang được cái payload. Finally, you need to measure the distance from the center of gravity to the tool flange.
This information is needed to calculate how much force for the robot to apply. If incorrect, it may result in protective stops. Theo When you have measured the distance, input it on the teach pendant. theo những gì mình nghe được thì là họ nói là finally là cuối cùng bọn cần đo khoảng cách từ trọng tâm đến cái mặt bích của công cụ. Thông tin này là cần thiết để tính toán trọng lực tác động của con robot. Nếu không chính xác, nó có thể dẫn đến có cái bộ phận bảo vệ khoảng cách và nó đạt lên mặt dây chuyền dài học. Thì vẫn hay là như cũ là mình sẽ lấy cái thước này, mình sẽ đo từ trọng tâm này đến cái mặt bích, nó có độ giờ là khoảng 2 cm. Click the center of gravity checkbox. Là center of gravity, mình nghe được cái center, click center of gravity. Enter the measured distance in the CZ field and click the save icon. CZ field là trục giác này, là 20 mm. Sau đó bấm Lost Cell. Click the save button. Please save button. You have now configured the center of gravity. Như vậy là mình đã Now that the robot knows where the TCP is located, how much the tool weighs, and where the center of gravity is, it is now ready to operate. Here's another exercise. Try setting up the TCP, the center of gravity, and payload for this tool. Thì cái slide 16 này là một cái bài tập đầy đủ về setup TCP, center of gravity và cái payload cho một cái zip tool, là con tool, là cái công cụ này, là làm một cái bài tập là đầy đủ hết. Đầu tiên dễ nhất thì mình cân nó trước là 700 gom vô, mình nhập luôn cho nhớ là 0.7 kg. Tiếp tục mình sẽ đo. Đầu tiên là từ cái TCP này vào trong cái mặt bích, nó có khoảng là 10 cm, 10 cm đổi ra mili là 100. Là cái giác này, còn cái xe giác, cái center of gravity là từ cái trung tâm này tới cái mặt bích là center of gravity khoảng là 20. Lock cell những cái thông tin này. You have now configured the TCP, đúng. the center of gravity, and payload. So far, you have only worked with the z-axis, but if the TCP is not located directly on the z-axis, you will also need to input information on the x or y axes so the robot knows exactly where the TCP is located. Ở cái slide 17 này là họ nói là cho đến nay bọn chỉ làm việc ở trong những cái trường hợp mà TCP nó nằm trực tiếp ở trên cái tool. Vậy và nếu như mà TCP nó không nằm trực tiếp trên cái trục giác thì bọn cũng phải cần nhập cái thông tin trên cái trục X hoặc là Y. Vì vậy robot nó biết chính xác cái vị trí của TCP. Here, the TCP is placed directly on the z-axis, 90 millimeters from the tool flange. If the TCP is moved left or right, the x-axis also has to be configured. And if the TCP is moved up or down, the y-axis has to be configured. The y-axis is the axis that points away from the tool connector. The software can also calculate the TCP for you. To do so, you need to move the TCP to a fixed point several times, but from different directions.
The robot uses these different positions to calculate the position of the TCP. Ở cái slide 19 này thì là họ nói là cái phần mềm cũng có thể tính toán được cái TCP để bạn thực hiện. Vì vậy, bạn cần di chuyển cái TCP đến một cái điểm cố định nhiều lần, nhưng từ các hướng khác nhau. Robot sử dụng các vị trí khác nhau này để tính toán vị trí của cái TCP, là cái tool center point. Kích vào position And set point 1. and set point 1. Now drag the TCP to the tip of the marker as accurately as possible, and then click the teach pendant icon. Sẽ di chuyển cái robot này, chọn vào cái điểm của cái icon, chọn vào cái đỉnh đầu của cái icon này, đó, rồi tích là đúng. Sau đó Click OK to save this point. click OK, Click set point 2. set cái điểm thứ hai. Drag the TCP to position 2, and then click the teach pendant icon. Mình di chuyển robot này, chọn cũng là chọn vào cái đỉnh nhọn của cái icon này, nhưng mà theo một cái gì, cái hình khác, cái hướng khác nhau. Click OK to save this position. Click OK, Click set point 3. set point thứ Drag ba, the TCP to position 3, and click the teach pendant icon. cũng là di chuyển cái tool này đến cái đỉnh nào, chọn một cái đỉnh nào của icon theo một cái hướng khác nhau. Click OK to save this position. OK, Click set point 4. set cái điểm thứ tư. Drag the TCP to position 4, and click the teach pendant icon. Tiếp tục di chuyển nó, chọn vào nhưng mà theo một hướng khác nhau. Ta có được 4 điểm. Click OK to save this point. To Okay. use these 4 points to calculate the TCP, click the Set button. Set, Based set. on the 4 points, the software has now calculated the TCP, which is inserted in the relevant field. Như vậy là Click the Save icon to save this TCP. mình nó tự tính cho được, nó tự tính toán cho mình được cái trục x, trục y, trục z. Máy nó phần mềm nó tự, con robot nó sẽ tự tính cho mình. Click the Save button. Let's save chân You trên. have now configured the TCP. Sometimes the tool may be attached at a different angle, meaning that it is not parallel with the z-axis of the tool flange. If this is the case, the robot needs to know the orientation of the tool, which the software can calculate. To do so, you need to position the tool parallel with the z-axis of the base. Let's try to teach the robot the orientation of this tool. Begin by Ở cái slide thứ 24 này thì họ nói là đôi khi công cụ có thể được gán ở một cái góc khác, có nghĩa là nó không có song song với trục Z của cái mạc bích chạy vô. Trong cái trường hợp này, robot cần biết được hướng mà phần mềm này có thể tính toán để thực hiện. Vì vậy, bạn cần đặt vô song song với trục Z của đế. Hãy cố gắng chạy cho robot, dạy cho robot định hướng của công cụ này. clicking the orientation button. Bây giờ là bắt đầu nhấn vào cái định hướng orientation, mình nghe được là orientation. And then the drop-down menu. Chốt làm Select base. đây, ở đây.
Then click Set Point. Click Set Point. Position the tool parallel with the Z-axis of the base and then click the Next button. Mình sẽ di chuyển vào cái điểm trang này, đọc sâu mình á cho nó song song với cái đọc dắt của cái mặt bích chạy vô là đúng. Tiếp tục. Now, make sure the tool is also parallel with the Z-axis of the base from this angle, and then click the Teach pendant icon. Ok, mình sẽ tiếp tục là hướng cho nó song song với cái đọc dắt. Click OK to use this position. Click OK. Finally, click the Set button. Click vào Set. The software now calculates the orientation of the tool and inserts it in the relevant fields. Như vậy là Click the Save icon to save the tool orientation. tự tính toán được cho mình là Z là X là Y là Z. Robot nó sẽ tự tính. Click the Save button. Click Save. You have now configured the tool orientation. The last part of this module is a test to make sure that you are able to set up the TCP, payload, and center of gravity. Teach the robot the TCP. Teach the robot tool orientation. You need to perform all tasks correctly to pass the module. Cái slide 27 này là một cái bài test cuối cùng. Một cái bài kiểm tra để đảm bảo là bọn có thể thiết lập cái TCP, cái trọng tâm cho con robot, định hướng cho con robot. Bạn cần thực hiện tất cả các tác vụ cách chính xác để có thể vượt qua. Bắt đầu. Set up TCP, center of gravity, and payload for this tool. Set up cái TCP, center of gravity, có nghĩa là tìm là set up cái tool center point, cái center of gravity và cái căn của cái tool này. Đầu tiên là mình căn trước đi, căn là tóm trang hay là căn tóm, căn tóm. Tiếp tục mình sẽ đo từ cái điểm TCP này tới cái mặt bích, đó là 10 Hz, chân này là 100 Hz. Đo tiếp từ cái trung phân này bích Hz vẫn là 20, cái center of gravity là 20. Kiểm tra lại Z là từ cái TCP tới cái mặt bích, căn nạn là căn rồi, tóm tram. Cái center of gravity là cái điểm trung tâm đó tới cái mặt bích. Ok, save. You have now configured the TCP, the center of gravity, and payload. Làm đúng. Teach the robot the TCP. Setup để mấy cái đọc XYZ session. Set cái điểm đầu tiên, di chuyển robot tới cái điểm mà mình cần thực hiện đúng. Ok, set điểm thứ hai. Tiếp tục chọn đến cái điểm mà mình muốn làm đúng theo một hướng code. Ok, set điểm thứ ba. Tiếp tục vẫn làm như vậy nhưng mà là theo một hướng code. Tiếp tục là điểm cuối cùng. Ok, based on the 4 points, the software has now calculated the TCP, which is inserted in the relevant field. You have now configured the TCP. Teach the robot the tool orientation. Orientation. Chọn bay. Set point.
di chuyển cho nó song song với cái trục chết, coi nó sẵn sàng chưa. Ok. Ok, cái điểm mình thiết lập ok. Set. The software now calculates the orientation of the tool and inserts it in the relevant fields. Thiết lập xong, bỏ rục, đầy đủ block, save và check. Cái thứ nhất chạy sơ rồi. Teach the robot the tool orientation. Orientation. Set point. Set option nó sao cho nó trục Z. Ok. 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 Set. The software now calculates the orientation of the tool and inserts it in the relevant fields. You have now configured the tool orientation. Hoàn thành xong được cái bài test là thiết lập được cái TCB, cái ray, cái center of gravity và cái thiết lập cái căn mạng. Đã hoàn thành xong được. You have now completed the module. Okay. Here's a short recap of the important points to remember. The robot needs to know the tool's center point, the tool's center of gravity, and the payload. If the tool is rotated, the robot also needs to know the orientation. Okay. Và cái phần trình bày của mình thế này là kết thúc. Cảm ơn thầy và các bạn đã lắng nghe.